Xin chào tất cả các bạn. Trong cái video hôm nay thì mình xin chia sẻ với các bạn cái cách trồng cỏ lúa mì hay còn gọi là cỏ mèo đó các bạn. Mình trồng cho mèo ăn nha các bạn. Nó có công dụng đặc biệt rất tốt cho mèo nha các bạn. Và các vật nuôi khác thì nó cũng rất là tốt nha các bạn. Ở đây thì mình không có mèo cho nên mình trồng cho hai cái chú chim này nè các bạn. Thì về cái công dụng cụ thể của nó như thế nào thì các bạn xem hết video các bạn sẽ rõ ha các bạn. Ở đây mình sẽ sử dụng các cái ly nhựa như thế này để mình trồng á các bạn. Các bạn khoét lỗ ở phía dưới đáy nó các bạn cho nó thoát nước nha các bạn. Nếu các bạn không có những cái ly nhựa này thì các bạn trồng trong cái gì cũng được các bạn. Nó đảm bảo nó thoát nước tốt là được rồi các bạn. Còn cái hạt giống đó các bạn, mình đang ngâm nha các bạn. Đó thì mình ngâm được khoảng 6 tiếng rồi các bạn. Sau khi làm xong cái này thì mình sẽ vớt nó ra cho các bạn xem các bạn. Đây này các bạn. Bây giờ mình sẽ vớt nó ra nha các bạn. Các bạn sẽ rửa sạch cho nó bớt cái chất nhờn nha các bạn. Rồi bây giờ chúng ta bắt đầu trồng nha các bạn. Các bạn nghe nhạc chờ một tí nha các bạn. Các bạn đừng có tua qua nha. Nếu các bạn tua qua là gì nữa các bạn trồng nó sẽ không lên đáng chịu à. Rồi sau đó thì các bạn sẽ gieo cái hạt lên trên nha các bạn. Cái cây cỏ này nó rất là nhỏ cho nên các bạn gieo nó dày vào nha các bạn. Trồng cái này nó rất là dễ và đơn giản các bạn. Các bạn chỉ việc ngâm hạt xong rồi các bạn rải hạt lên trên, rồi các bạn hàng ngày các bạn tưới nước rồi các bạn chờ thôi các bạn. Chúng ta không cần phải phân thuốc gì hết đó các bạn. Để mình xong rồi nè các bạn. Bây giờ mình sẽ đậy nắp nó lại cho nó giữ ẩm nha các bạn. Chú mèo hỏi mình cái gì á các bạn.
Rồi các bạn sau đó các bạn sẽ chờ nó nảy mầm nha các bạn. Rồi sau 3 ngày nó đã nảy mầm lên này các bạn. Và đây là cái ly cỏ của mình sau 10 ngày nha các bạn. Tí nữa mình quên các bạn. Về cái công dụng của cái loại cỏ này các bạn. Đối với con mèo nha các bạn. Thì con mèo nó thường hay liếm cái bộ lông của nó các bạn. Nó sẽ cái bộ lông nó sẽ tích tụ ở trong cái dạ dày của nó các bạn. Thì khi mà con mèo nó ăn cái này vô thì nó giúp cho con mèo nó sẽ ói lông ra các bạn. Và đồng thời nó cung cấp cái chất xơ, chất dinh dưỡng cho cái con mèo nữa các bạn. Và động vật khác nó cũng vậy các bạn. Mình quên nữa các bạn, hai cái ly nhỏ này các bạn, thì con chuột nó là thủ phạm đó các bạn. Nó gặm nó tha đi mất tiêu luôn các bạn. Mình đậy nắp nó ăn không được, cái nó gặm cái nó mang đi nguyên cái ly luôn. Còn cái ly bự này thì nó tha không nổi nên còn lại nha các bạn. Nó rất là, các bạn thấy nó rất là ngon nha các bạn. Cỏ mà mình nói là ngon. Mình không có mèo cho nên mình cho hai cái chú chim miếng phụng của mình ăn nha các bạn. Đó, anh chui ra này các bạn. Hình như nó không ăn các bạn ơi. Mình nghĩ chắc là nó sợ cái camera các bạn. Do mình để camera vô trong chuồng của nó luôn cho nên nó sợ này các bạn. Để mình thử đem ra ngoài thử nha các bạn. Mình đem ra ngoài xa xa nó một tí thử coi. Đó các bạn thấy không? Đó, ảnh nó vô ăn ầm ầm luôn kìa. Lại còn đùa giỡn nữa nè. Nó giỡn trong đống cỏ luôn các bạn. Nó rất là thích ha, sao á. Thì cái video mình nó đã kết thúc nha các bạn. Cảm ơn các bạn đã xem video.